Đây là cherry powder. Thông tin housing thì mình không tìm thấy. Anh em nào biết có thể comment bên dưới nhé. Nhưng theo thông tin nơi mình mua thì switch cherry powder này không phải switch của hãng Cherry nhé, mà tên là cherry powder, là một switch linear cho âm creamy. Hãy cùng mình nghe sound test nhé.